Mình ở cái khách sạn Embassy này nó phòng rộng thiệt đấy chứ. Nó rộng kinh khủng luôn. Vườn, cái vườn minh không? Hả? Em cầm coi lỡ có lọt sao? Hả? Cái tivi nó một phòng nó thành hai phòng luôn á em ơi. Đây một phòng thành hai phòng luôn. Đây cái giường này kéo nó thành giường ngủ luôn đó nè. Đẹp dễ sợ không? Cầm đồn đi. Cái view này đẹp quá Mục Sơn. Cái view của cái Embassy này là đẹp thiệt á. Wow. Đừng có tạo đâu cái này tôi nói tròn tay đâu có khác gì đâu. Nó tạo đây. Nó tạo đấy. Đó là cái chiếc thuyền chạy vòng vòng á. Nó có du thuyền ha. Này con kia kìa. Vô bên phía này tôi đừng quay like nha. Ê nó này. Okay. Alright. Okay, good. Xong rồi đó. Thank you. Không có chụp, có chụp được không? Chút lấy ra nữa. Đừng có lo. Ở Mỹ đi ở đây còn sướng hơn đi coi mấy nước khác nữa đó. Lâu năm mình lâu quên từ gì. Mấy cây bự ghê Mục Sơn. Cây nó bự dữ Mục Sơn. Sáng sớm đi giống đẹp. Sáng sớm đây là đã lắm anh. Khu này đẹp thiệt cái ghê. Because it's a long walk. Okay, no. But it was Gus's Fried Chicken down Okay. South St. Mary's. Okay. And it's to die for. Cảnh ban đêm này đẹp thiệt đó Mục Sơn. Hả? Trang trí đẹp thiệt cái chứ. Hả?
Mấy cây cổ thụ này lớn lắm đó Mục Sư. nhớ chút xíu nữa Đi về dư sức mà. Cái này cái cảnh nó còn đẹp hơn bên Hòa Lan em ơi. Em thấy không? Mình đi ra du thuyền ở bên Hòa Lan á, nó đâu có đẹp bằng giống vậy đâu. Để du thuyền nè, du thuyền đấy nè, du thuyền này đại rồi nè. So this channel was dug in 1924. This is what allowed any kind of development inside the natural section of the park. I guess I should thank y'all. You guys don't know it. Đẹp, đẹp hơn đi qua mấy nước khác á. Ở đi. Dạ. Đây hỏi vòng chỗ này nó nằm ở đâu ha? Dạ. Coi thử. Không, cái chỗ này trước mình về mình đi lẹ có này về được. Trước mình đi lẹ ngay chỗ này nè. Cái là mình đi mình xuống mình đi lẹ cái đường đó mình về nha. Tôi muốn coi chỗ nào ở đây nè. Exactly east of here. Ở cái chỗ này mình không có thấy hôm lấy ha. Đây cái chỗ này đi du thuyền nè. Tốt quá. Đi du thuyền nó tới rồi nè. Tao cũng đầy rồi kìa. Tao nó đại luôn con xe này. Đi ha. Du thuyền nó đầy liền một xe. Cái du thuyền này. Hỏi nó cái tích kịch vô nhiêu chút rồi mình đi. Mình đi một vòng mà mình quay phim á, mình đi dưới này á, mình quay phim đẹp lắm, mình đi chở một vòng coi đẹp lắm á. Du thuyền nó tới một xe nè. Du thuyền đây nè, đứng chờ nè.
Mấy chiếc du thuyền này nè. Nhà lên xuống du thuyền nè. Hả? Mấy á? Đi cái xuống ở đây. Mình đi vào hết này trước rồi chúng mình đi. Khoan mua đó một sư. Mấy giờ đóng cửa? Đi mua vé không? Xíu rồi vô cái nó trễ à. Rồi vô mua vé luôn đi. Đi vô đây mà không đi du thuyền thì uổng lắm. For the boat ride, when is the last? Do you have to be in line before 10? 4:10? Yeah. Okay, so goodbye now, come back again Yeah. later. Mua phải không? Ba giấy. 3 seniors. Okay. 4059. Hả? Cái này mà không đi là uổng lắm á. Nếu có cơ hội tới đây mà không đi nữa là thôi á. Tôi cái gì mấy cái vụ này là tôi đọc hả? Trời sợ lắm cái gì thì tôi hạ tiện, nhưng mà đi tới nơi rồi mà cái chỗ chơi mà không chơi đó là tôi không chịu. Không đi, tôi mà lên tàu trước cũng được, mà đi một vòng chút nữa quanh trở lại đây cái rồi. Giờ mình lên tàu luôn đi. Được không? Không, phải chờ cái thằng nó có nó được. Dạ. Thôi chiếc này vô rồi, giờ muốn vô luôn phải không? Vô luôn đi. Sợ phải không? Okay. Vô luôn đi. Vô luôn cái mình quay một vòng cái mình chơi cái mình xuống ly mình đi bộ tối về mình khỏi có hồi hộp. Không phải chưa. Chiếc tàu kia tới nữa nè. Đi luôn cái rồi chút mình quanh lên đây mình đi bộ ta về tối giờ nào cũng được. Cho nó lỡ chạy chiếc tàu mà. Lỡ chiếc tàu mấy tâm. Mấy hụi nó sợ. Hả? Người ta xếp hàng ở dưới một sư, hình như người ta đây là xếp hàng chứ dưới đó một sư. Mình xuống đây xếp hàng này một sư. Vậy là đúng là ta hàng của mình đứng này đúng rồi. Ok, lên tàu đi du thuyền. Ồ, giờ mình ngồi trên giữa rồi. Lại cái đầu một sư, mình cho lại cái đầu luôn đi. Em cho đầu. Em ngồi đây, anh cho ra đầu. Ở đây không khác gì ở bên Hòa Lan hết trơn á một sư. Em đi dùng chưa đi mà. Còn mấy ghế nữa. Ta bắt đầu khởi hành rồi đó.
Mở phía sau đó hả? Don't do this. Yeah. Like rocking. Microphone check. Good evening and welcome aboard. My name is Craig. I will be your driver as we cover 2.5 miles on the San Antonio River. I do have some safety concerns, but nothing is like major. If you could, try to keep your body parts in the boat. That's just something people say. Obviously, no standing, no smoking for 30 minutes. We have life jackets. I don't really know exactly why we were given life jackets. The water's only 4 feet deep. And if you have questions, kids or anyone, this is your boat. I am at your service. This is a narrated tour. I will point out the highlights on the river. You can stop me at any time, and I really do mean this sincerely. On my left was St. Mary's University. On my left is now the Omni Hotel. In the 1850s, this was the first college in the city. It was on the river. On my right is Rita's. On my right is the Okara Hotel. This was the L. Frank Saddle Company. They used to make saddles on the river. Today they make tacos. At one time, this was the largest employer here in San Antonio. I know. As we drive around downtown, you might begin to notice the first school, the first church, the first theater here in the city, they were all built on the river. And over the years, the city's been expanded. And we're going under Navarro Street. So we're under the bridge. And if you can do me a favor, this is kind of cool. So we're under Navarro Street, and if you look up high in the sky, and on my left, we will see an optical illusion. Again, as we emerge from beneath the bridge, if you look up high in the sky and towards the left, what appears to be flat is the corner of the Mix Hospital. The hospital was built in 1930. On my left is where my grandma was born. I realize that building appears to be flat. I assure you that it does have to be top. Recently, Marriott bought the building, and eventually this is going to be a hotel. Ban ngày là đây còn đẹp hơn lên nữa. This is the more exciting part of the Riverwalk. The Riverwalk never closes. We're open on Christmas. We're open every day. Right now we are on the oldest part of the Riverwalk. You look at the sidewalks. The area around the river is 83 years old. Different parts of the Riverwalk were built at different times. Today, when added up together, the Riverwalk as we know it is 15 miles long. On this tour, we covered less than 3 miles. We remain in the downtown portion. It's not very loud. We might hear some squeaking above the boat. Those are bats. The bats that live on the river, they sleep all day, and they come out at night. If I see any bats, I will let you know. Again, you hear that odd sound, that's them, squeaking sound. In front of the boat is the Crockett Bridge. The bridge is named after Davy Crockett, king of the wild frontier, fashion icon. This bridge did survive the flood of 1921. Also above the boat, of course. 103 years ago, our city was nearly destroyed by a massive flood. So during the tour, not much predates 1921. It is less than 100 degrees out lately, so it's beginning to feel a lot like Christmas. Looks like someone was able to plug in one of our Christmas trees. Right now, the city is in the process of putting up their lights. Tomorrow morning, the guys will be out here on the river, climbing up the trees and throwing down the lights. These lights will officially be turned on the day after Thanksgiving. That's the tradition. This has been going on since the 1970s. December is actually the busiest month of the year for the company I work for.
This is River Square. This has become the centerpiece for the Riverwalk. Last year, over 12 million people did visit the San Antonio River. On a busy day for us, over 10,000 people take a boat. Now we see people walking around. We always have to be very careful. Over 100 people fall in the river every year. It's about twice a week, as alcohol and texting has become an issue. On my right is a dinner boat. The first boats on the river commercially were dinner boats in the 1940s. We do this every night. But this is it, from very humble beginnings. This is now typically what people think about when they talk about the San Antonio River. On my right is Casa Rio. In 1946, Casa Rio opened their doors. On my right is the oldest restaurant on the water. And they were the first ones to have dinner boats back in the 1940s. They're fun. I hit the same ducks every day. I see the same ducks in the same area for 3-4 years, so yeah, I think they're pretty healthy. Now so far, absolutely everything we've been on up to this point has been a natural body of water, and it has a mud bottom. Everything in front of the boat is fake, and it is made from concrete. If anyone were to ask you, is the river real? Behind the boat is real, and in front of the boat is a man-made extension that was built in the 1960s. Even though the section is man-made, 99% of the river is natural. The river is over 200 miles long, and our river does empty into the Gulf of Mexico. It is pretty big. Most of the river is open to the public. This area is very tightly controlled. South of downtown, people kayak, people fish. I saw an article, someone recently caught a 39-pound catfish a few blocks south of here. There are seemingly normal people that still fish in the river. On my left is a butterfly, part of an art gallery on the river that is growing. More artwork will be unveiled by the end of October. Coming up on my right are 2 metal flowers. These were unveiled recently. On my right's a waterfall. A lot of animal life on the Riverwalk, though. We try to keep things moving. On my right's the Tower of the Americas. The tower was the centerpiece for the World's Fair. World's Fair, it was called Hemisphere. It was a big event held in the spring of 1968. The tower was the centerpiece of this celebration. The Hilton, the Convention Center, the old Hemisphere Arena, these were all built just in time for the World's Fair. It's actually where my parents met. If you have children, at the bottom of the tower, there's a park, there's a playground. They built a splash pad this year. In front of the boat's the Stargazer. Known as the Stargazer, she is holding a star in her hand. She is 16 feet tall, and she is made from gigantic pieces of volcanic rock. Yeah, she's about 2 years old. On my left is St. Anthony. On my left is an 8-foot statue of the saint our city's named after. Before the river was named after St. Anthony, this was the Yanaguana River. And we have Yanaguana Street, and we still have Yanaguana Park. To date, this is the San Antonio River. It has been for over 300 years.
If you look at the side of our boat, the number 300 is printed out. 2018 was the tricentennial. It was the 300th birthday of the city, and they gave us new boats. This boat is 6 years old, and this boat is electric, so we plug them in at the end of the night. As a tour stop, even though these people get picked up at a different part of the river, we do the same tour, we cover the same route, every day is pretty much the same. The Day of the Dead is rapidly approaching. Obviously, the decorations we see in front of us correspond with that celebration. We are here at the River Center Mall. Food, fun, and fashion. The mall has it all. On the top floor, they built a Legoland. They built a movie theater. They recently built an aquarium. This part of the river has often been the centerpiece for our river parades. On St. Patrick's Day, we dye the river green. The biggest river parade is always held the night after Thanksgiving. That's when we turn on the Christmas lights. Again, December is the busiest month of the year for us, driving boats. 4th of July, Mardi Gras, these are all big events. Checking out the plants. Water from the river is used to water the plants. Water from the river is also used to power wash the sidewalks. I use the water to brush my teeth. Towards Aquifer. The aquifer is a gigantic underground lake. That is where we get our drinking water. That is where the river gets its water. And that's the real reason there's a major city here. That source of water has sustained people in the region for centuries. In front of the boat is the backside of the Stargazer. Again, she is made of these huge pieces of volcanic rock. The sculpture was created by the artist Pedro Reyes. He is from Mexico City. If you look to my right, St. Anthony is often seen holding a baby. He's the patron saint of children. He is the patron saint of guys that drive boats. Now, often we see flowers at his feet. None today, that's good. He is the patron saint of lost property. If you ever lose your car keys, you put a flower next to St. Anthony. That too. I think anything of value. So the river's important. We try to keep it clean. Not easy. Once every 2 years, we drain this part of the river. We do maintenance here. It takes 1 hour to drain this section. The river is built like a big staircase. It is higher in the north than it is in the south. If you raise the northern floodgate, if you lower the southern floodgate, all the water will begin to rush out of downtown. Now, last year, while draining this part of the river, they were finding a bunch of those electric scooters, like those razors and birds. People throw those in the river. They drain the river in January. It's very busy in December. After New Year's, they slow down. On my right is St. Joseph's. In 1868, St. Joseph's opened their doors. On my right is the oldest German language church in the city. Back in the 1800s, we would hear German in the streets of San Antonio as much as you would hear English or Spanish. There's St. Joseph's. In front of the boat is Alamo Street. This is as close as we get. The Alamo is not on the river. The Alamo does not have a basement. The Alamo is open. The Alamo is free. The Alamo is a symbol of perseverance in the face of insurmountable odds. On my right is the Torch of Friendship. This bread sculpture is a gift from Mexico. You can find the torch. You can find the Alamo. They are next to one another. Been here for about 20 years.
It's a beautiful car. Above the boat is Market Street. A few blocks to my right is Market Square. If you want to do any kind of souvenir shopping, I would recommend going to the market. I would always recommend going to the market during the day. That is when everything is open. The market is home to Miti Era. Miti Era might be the most famous restaurant in the city. They are open late. They're known for their mariachis. Mariachi music is still taught in high school here in town. On my left is the Hilton. This hotel was built using modular construction. They made the beds. They put mints on the pillows, and they also put artwork on the walls. And they proceeded to stack these prefabricated rooms on top of one another, as if they were Legos. If you look to my left, we see a bunch of boxes that are sticking out. These boxes are individual rooms. Now this hotel was built in about 200 days. This hotel is one of the largest structures to be completed so quickly. And if you look to my left, you can see how the rooms are placed on top of one another. That's karaoke. Entering the Artisan Theater, we have concerts, we have plays here at the outdoor venue. On my left is seating. On my right is the stage. If the stage looks familiar, it was in the movie Miss Congeniality, which I hear is delightful. Often there's a big movie screen when they show movies out here. I have to duck down. I'm too tall. I block the screen and people get mad. And in front of the boat is the Rosita Bridge. Rosita Fernandez was a local singer. She performed here for over 20 years. This is not the Selena Bridge. We are going to see the Selena Bridge at the end of the tour. Coming up on my right is the Frisco Art Museum. The Frisco features artwork from the American West. On my right is a sculpture depicting a cattle crossing. On my right is a sculpture of a bronco. And the top floor is dedicated to the Battle of the Alamo here at the Western Art Museum. And in front of the boat is the Tower Life building. Completed in 1929, in front of the boat is the only 8-sided high-rise in the United States. I will talk more about that building in a moment. In front of the boat, we see the American flag. And we're going under the Crescent Bridge. This bridge is very low. The Crescent Bridge was built in the 1800s. People were shorter. This is the lowest bridge on the tour. Thank you for your cooperation. Checking out the ducks. Ducks with brown heads are female ducks. Ducks with green heads are male ducks. They're mallards. On my right is Marriage Island. I saw a wedding here last night.
On my right is a heart-shaped island that's made from the roots of a giant cypress tree. Over 200 small wedding ceremonies took place last year here at Marriage Island. And we're going under Navarro Street. Like I said, we see the same streets over and over. We're curving through downtown. Jose Antonio Navarro was one of the signers of the Texas Declaration of Independence, sent to Mexico City, 1835. In front of the boat is a granite dome. In front of the boat is the Bexar County Courthouse. Right now we are in Bexar County, B-E-X-A-R. That is how we spell it, and that's the building in front of us. On my left is this 8-sided high-rise. It is a Gothic building. Part of the Gothic building does include gargoyles. If we look above the top row of windows, on the corner we find stone dragons. Again, very top and on the corner. 3 stories down, there's another set. If we look above the bottom row of windows, above the trees, these are tough to see, we have stone vases. So we have vases on the bottom, and we also have dragons on the top. Vases and dragons were put here to protect the building. They don't work. The building was completed in the midst of the Great Depression, and developers lost a fortune trying to finish the building here at St. Mary Street. Obviously, the boats on my right will be used for the river parades. They'll decorate the boats, they'll put musicians and dancers on them. We have birds above the boat. We're going to keep moving. Now, in front of the boat is the courthouse. On my left is the retirement home. On my right, now when I was a kid, the building on my right was the library. Today we have offices and restaurants. On my right is the marina. On my right is where we park the boat at the end of the night. And behind the boat is Tower Life. Behind the boat is this 8-sided high-rise. Please do not be alarmed. I'm going to toot my horn. There goes. Good enough. Sometimes boats are coming the other way. So when we got on the boat this evening, I said the water was 4 feet deep. Actually, right now the water will go from 4 feet to 20 feet deep. We are entering the flood channel. This is the deepest part of the river. When it rains, all the water from the street comes down to the river. And basically, that's what the Riverwalk does. The Riverwalk was designed to protect the city from flooding. The nachos and the margaritas and the boats, all of those things came later. In front of the boat are the love locks, just like over the River Seine in Paris. You fall in love, you buy a lock, and the key is thrown into the river as a symbol of everlasting love. 8 feet. Now it's 9 feet deep. There's a ramp beneath our boat that's rising up. In front of the boat is a giant cypress tree. Very famous location. This is where the Mexican sniper perched himself during the Battle of Bexar. On my right's the Tiki Bar. The Battle of Bexar took place before the Battle of the Alamo. Texas troops won the Battle of Bexar. That tree in front of us is at least 90 feet tall. And in front of the boat is floodgate number 3. Now, floodgate 3 is a garage door. It weighs over 3 tons, and it was also built in the 1930s. During times of absolute heavy rain, they lower the floodgate in order to protect the buildings in front of us. Not used often, this is a backup system. We have massive construction on my right. They're building apartments here. They're almost done. The people that live here, they're going to hear my tour every day. On my right is the Esquire Tavern. This is the oldest bar on the river. It was a speakeasy during Prohibition. Above the Esquire is the Canopy Hotel. On my right is the newest hotel on the river. You look to the right, the bar is like 90 years old, and the hotel's like 2 years old.
On my left is the Drury Suites. If you look inside the building on my left, you see chandeliers. It is said that those lights were floating down the river during the flood. Again, this area was underwater. Directly in front of the boat is the Selena Bridge. This bridge is named after Selena Quintanilla. And it was in the movie Selena, starring Jennifer Lopez. People ask quite often, where is the Selena Bridge? This is it. This is the one from the movie. Selena was a singer born south of here near the Texas coast. Selena died very young in the 1990s, and this bridge is named in her memory. And like I said, this is where we end the tour. I want to thank everyone for coming on the boat. If you could, please remain seated. I'm supposed to dock the boat. Finally, my name's Craig. Up here, I have a sign. My sign says, for a job well done. You can thank your boat driver by giving him a tip. So I have a tip jar. I have Venmo. I have Cash App. This is something that is appreciated. I do appreciate you coming on the boat. And I hope you enjoy your time here on the Riverwalk. Thank you all very much. Anh có. Đây nào được. Nè chút bỏ vô. Đi lại ra. Coi như sau một chuyến thủ đây em nè. Thank you very much. Thank you for coming on the boat. Have a good night. Thank you, ladies. Thank you very much. Coi như lên đây mà lên cái đầu cầu kia cái là mình đi qua bên kia trở lại. Xong cái chiếc này là cũng giống như mình cũng đi dạo hết một vòng đó một sư. Rồi mình lên như vậy là đi đúng nhất á. Để đây nha. There's a restaurant right across the street that's supposed to be okay. Một sư, giống đi ngựa không? Một sư, giống đi ngựa không? Lấy ngựa nó trả đi một vòng chơi. Hỏi nó bao nhiêu tiền? Hỏi thế này đi con ngựa nó trả đi bao nhiêu tiền? Khỏi đi bộ. Hỏi ngựa nó trả đi bao nhiêu? Khỏi đi bộ. Thành phố dài người ta mới đi du lịch tới đây chứ. Dạ.
bỏ cho nó bộ nhiều giá này. Because if you leave so much and then you put all the tax, they will get Yeah, I used to ride horses too. That was many moons ago. Do you? Well, thank you so much. I appreciate it. Thank you. Y'all have safe travels. Okay? Gonna miss you, girl. No, it's $75 per couple. Is it y'all three? It's $112.50. Yes. Cái tour đi bao lâu? It's 20 minutes. Uh-huh. 120 chứ. It's $120.50. Đi. Đúng rồi, đi. 120 đồng 20 phút cái đi mà đánh xe đi chứ, mới thì không đi. Anh tới đây rồi không đi. I'm sorry? It's a she. She's 13. Lên lên đi. Một chiếc qua cầm đi chút xíu tôi lên cái đất rồi. Sư Ánh đưa nàng lên xe. Yeah. Nhớ lại ngày xưa. Nhớ lại ngày xưa chứ. Đi kéo phải không? Đi kéo. Không có gì hết, kéo không kéo gì mà đi chân. Nó đến đây rồi mà không. Đến đây mà không đi nữa là thôi à. Gian nữa thôi. Cô sẽ cầm tôi cái cho tôi thấy đi cái kéo đi. Xe này dê nữa, xe nào không biết. Chào cho mà Sư Ánh cũng có đối thủ mà ha. Xe kế bên nữa nè. Ok, giờ kể lại ngày xưa làm sao? Hôm nay hay cái là mưa gió gì cũng cháy. Là vua mà coi như là queen mà em thấy không? Ngồi trên cái queen này chứ. Dễ gì mà mình có cơ hội giống vậy. Do they get to get off at certain place to take picture or what? No, it's a continuous ride. Okay. And how many carriage do you have in mind here? How many altogether? Varies. There's 5 different companies, so it's just Is that the only Amish community in Texas? that's where we get our stuff. Thank you. Có nói họ nuôi con ngựa đó ở làng Amish. Là ngon mấy đấy. Giống như cái làng Mà bây giờ quay phim nó đẹp hơn xưa thế. Đâu có dễ gì mà mình có vô được cái thì sức quan cái con cháu quay được cái thoải mái. Nó đâu có đi hết cho thành phố, anh đi có 20 phút là 20 phút là quay được một clip rồi. How long have y'all been here? This afternoon. Yeah, we have conference tomorrow in Dallas, so we have to come back there. But we're planning. Is Loretta? Is that safe to drive down? Quá chừng nha, quá chừng nha. That's the closest to the border, right?
có 5 hãng chạy xe ngựa đây. So are they family? Yes, husband and wife. Here's my pastor. Pastor. Yeah, we're coming for a pastor conference, so we are. Oh wow. I have heard about this place and want to go many times for this event. Did we get to the Alamo yet? Alamo, the street is under construction. Okay. Remain for the battle or remain for the battle or will just okay. But when we get closer, did you point to the oh okay. Walking distance, can you get close to it or no? If I were to walk, You'll go straight down that way, and it's about walk. this way? Straight down this way. Okay. We stay in the embassy and I got lost with all the boat line and we go by the hotel too? River, the boat left. We don't know. Oh, the one next to the river. We just walked out to the river. Okay. Is that a good donut place for snack? Yes. Okay. Okay. Like they go and go nothing wrong. In North Carolina we have Krispy Kreme. Yeah, oh, we have pretty So how's that compared to Krispy Kreme? like lemonade and mango and stuff like that. So, One bun, yummy mango. but they're bigger. Bigger too. Oh, What's a must place eat to visit before we leave? At this hour it's still open. Nó có cái nào mình Mad Dog, no. they have great food at 10 o'clock. The dessert place, this donut is a good place. Yes. And if you want chocolate, there's a place called Rocky Mountain. That's on the Riverwalk, and they have good chocolate. Tôi đi qua mấy cái nước kia như vậy, tôi thấy cái xe slow là tôi bỏ tiền lại sẽ bị slow, nó chở đi một vòng mình biết được chỗ đó mình quay được nhiều hình. Còn nếu mà mình đi bộ mà không đi được chỗ này chân mà mình không biết đường đâu đi nữa, cho tôi chơi vậy không nè. Cái gì tôi hợp tiện với mấy cái vụ chân này tôi không hợp tiện. Chúa thương mình chứ đâu có dễ gì. Để đi thuyền, để đi nữa, giờ đi máy bay cũng có đi máy bay rồi, giờ đi xe cũng có rồi. Còn thiếu như nào mình chơi? Thiếu ngủ. Thiếu ngủ nữa phải không? Tới này là đã. Mình đâu nãy đâu có đi bộ bao nhiêu đâu. Born and raised here. So you still, how far from here to
con lọc. Cái còn giới thằng lúc 8-9 tuổi không biết đấy. Đây đó. Đây cách ra này. Oye, ¿sabes ese? What's this over here? Look at that. Travis Park. This used to be a peach orchard. We got it from one of the first 5 founders. They told us to leave it just the way it was. So the way you see it now is how you see it back then, minus the peach. Now if you look over here, you'll see these beautiful chandeliers that hang at St. Anthony. Those are replicas of the ones from the Titanic, and they're estimated at $1 million. A piece? Mấy cái đèn đó 1 triệu một cái, nó giống như cái đèn mà nó treo trong tàu Titanic. 1 triệu đồng á. Gì mà dữ vậy? Is there a restaurant in there right now? Yes. What's the name of that restaurant? Good question. I don't even know if there's. So, how many days, you like daytime too or just nighttime? Okay. And then I do this back. Okay. Sáng làm bệnh viện, tối tại cái này. Cái này nó của nó hay là cái này của nhà nó hay là You asking me this belongs to you or this belongs to somebody? The company. Something. So the busy month is what month? And then it'll pick up again around Thanksgiving, and then of course also December. Cái mùa hè đông rồi sau lễ tạ ơn rồi tới hết tháng 12. bữa nay thường với ngày thứ 6 thứ 7 là nó đông lắm rồi. Hỏi nó có weekend nó đông dữ này. Right now, at this month weekend, you have lot traffic on the weekend? On the weekend, yes. Okay. Nhưng bữa nay là ngày thứ 3 mà làm sao đông được. Nhưng mà giờ thứ 3 là nó mới quở nữa chứ. Nhưng mà thứ 3 giờ cũng đông rồi. Cũng đông hơn nữa là đi đứng là cũng mệt. So do you all have carriage rides over there at North Carolina? I don't think so. She would pretend that how fast I could go. Question. So we're not allowed to Yeah. dance. Now when I see her just out at the ranch, I just try fast. She could read you with all the traffic now. Oh yeah, even with music on. Almost all of my commands are verbal. I try not to use the line. Để nó còn nói chuyện với người nó nghe, đừng hỏi nó ồn ào nghe, nó nghe hết. Ai vậy? Người nó biết nghe tiếng người luôn. Nó chỗ không có đường dây. Không có cần. Chỉ nói là nó tự động nó làm rồi. Thấy gì vậy? How about it's what's the same with you?
How many hours a day? Sorry? Like 20 every day? No, well, out at the Orange community, I believe it's 5 weeks. Most of it is Ryan House. Nó không được nữa mà mình đã lớn nè. It's my responsibility. So there are certain days a week for her to rest and mandatory. Còn nữa cũng cần nghỉ 2 ngày ha. Bây giờ còn 5 ngày nữa. Mà sức nữa cũng không nghỉ. Nhưng mà nó như vậy là một ngày nó là mấy tiếng ngựa này nè. He asked me how many hours was you were working on. About 5. Then 5 tiếng. Ba chị Nguyên ngựa là cho lòng. Qua bên kia. Tôi thì không biết cái nhà tôi á có nhiều trâu lắm, có con trâu năng đó, nó giò nó không làm được, cái ba tôi bón xong cái tôi đi tôi thấy phải mất mát á, đó là tôi thấy rõ ràng nó cháy trời mà nó bón ở đây nó khóc, con trâu nó biết mình bón đây là nó khóc, có làm thịt đó, con vật nó không có cái tình thương vậy không. Cho nên lý do người ta nuôi thú cưng, người ta cưng nó là vậy đó. Mình nghe nó đáp ứng lại với cái
giống như người con trong gia đình chứ đâu có giỡn chơi. Mới vô thời đại này á, họ nuôi chó, bây giờ họ nói một sư biết không, mà chiếc xe mà đẩy chó đó là 60%, thì xe đẩy mấy đứa nít đó là 30%. Họ nuôi chó mà họ bỏ con chó lên chiếc xe đẩy đó, bây giờ cái đó là 60%, là con người có 30%. Nhưng mà cái đó là trên YouTube nói rõ ràng vậy đó, nghe hết hồn chưa, họ coi con chó quý dữ vậy đó. Cũng như là mình đến tới đây là sao không được. Are you continuing on? You going on? Yeah. Okay. I didn't know when I see y'all pull, I thought y'all was gonna park. Now? No, I was actually just gonna go drop off and then pull out. Yeah, I'm not parked. I wasn't gonna park, especially with her going. No, I ain't gonna have no room. Mình lứt kia thì cái giờ đây giờ mát mà giờ đi tàu trao cũng vui, cái gì mà lòng cũng trọn vẹn hết trơn. Chúa thương mình thiệt cái chứ. Mình xuống lên trên này cho nó một sự chậm chứ cho tôi cho phụ chung chút lấy tiền trả tiền mạng thôi, trả tiền mạng cho nó đi xuống. Lên đây ngồi rồi giờ không muốn xuống đâu. Một túi phải không? Một túi ra tiền chứ. So you know where the embassy is? The embassy? So we did pass an embassy over there. I don't know if that was one of them. If not, there's an embassy off of Soledad. Okay. They both have close to the river walk? I want to say the embassy right over here does. Okay. And where is the Alamo? It's 6 blocks that way. Straight up? Kia, ở trong. Okay, please Thank go. you. I'll find out cheap. Okay, thank you. Thank you. Appreciate it. Yes, thank you. Bỏ trả ba tiền bạc không khoái lắm. Thank you very much. Thank you. Thank you. Em đi ra đi. Là con ngựa nó chở em đi này. Cái này là cái đợt chuyển niệm Nga tới chỗ này phải không Mục Sơn? Được chứ. Ở đây hả? Đâu có thấy gì đâu.
Không thấy hết. Em lấy địa được kia đi. Không thấy. Giờ cảnh tiếng Hà Nội. Chỗ đây là lịch sử được không một chơi? Lunch, dinner, with that sort of storytelling going on at the same time. Cái gì bảo tàng. Mình dùng cái tầng không? Không có cho mình vô bây giờ phải không? Attracts customers, you know. Rồi cái này là Má lạnh quá. mở lạnh quá. Cái này công nhận nó cho ăn không có gì Việt Nam mình chứ. Việt Nam ăn kiểu vậy không? Không có corona của mình á, mà coi như đặc biệt là bếp đường. Tại vì biết nấu ăn không được. Cái này coi ra. Thì khó mà. Cái cánh này cái viên này là chưa. Có ba món có người biết nấu. Nước nóng bỏ vô quậy. Cái cách quậy. Có người thì quá sợ, có người thì quá lạnh. Cái này trong cái nhà nó làm cái nước nó thoát lại nó rất là đẹp. Đây cái là nhựa hồng em phải chừng lớn rộng kinh. Đây là cái tối mình đi du thuyền ở trong cái này nè. Mình đây trên bãi suối này rất là đẹp. Đi co không? Nguyên cái khu vực này nó xây lên cao quá ha. Nó trong trung tâm đâu cao mà.
Nó gạt nó rửa sạch thiệt á, không có một cọng rác luôn á. Không có một cọng rác luôn á một sư. Ở đây nó rất là đẹp. Hôm đây mình người ta ngồi đây ăn nhậu quá chừng. Sáng nay đi bộ ở đây hết vậy luôn. Mình lên trên phải không, là mình qua kia, mình lên đó qua bên kia cái chỗ mà nó có chính hôm qua, đi một vòng vòng phía chính hôm qua. Đi. Tối ở đây nè, họ uống, họ còn chơi ở đây đã luôn. Hôm qua mình chưa có bông này Việt Nam nhiều lắm nè. Cái bông này, cái bông giòn này Việt Nam nhiều lắm. Rồi nó mặc đầy chân á, nối đường á. Nhưng mà cái bông mình trồng được không ta? Thế ở nhà mình có cây này nè, nó ra bông rồi. Biết rồi. Cái phít cái Không, cây mà chị tôi trồng á. Nó ngay vô cái hồ cá mình cái gì? Em thấy nó ra bông rồi mà không biết cái trái nó làm sao. River Walk nè. Giống nhà thờ Đức Bà quá à. Y nhà thờ Đức Bà vậy đó. Tao mặc rồi nè.
nên thời là lâu đời. Tối ở đây vui lắm, ăn uống ở đây rất là có mấy người dẫn chó đây đây nè. Nó con ngựa này, thôi bồi luôn. Đẹp không? Không biết đấy. Điện nó gỡ. Nhưng có nó còn tắt nó bật chứ mà đem gỡ. Cái mà gỡ. Nó đi ra vậy.
nước nó tới cây á. Rồi thằng Tháo nào ở đây đúng rồi, cái này thằng Tháo luôn chưa, Tháo đó là ngay cái chỗ này là nó người ta ngồi ngay nè. Đi cái đường này đỏ thiệt á. Quản lý cái này quản lý mấy cái hồ này đâu có dễ em, đâu có muốn làm là làm đâu. Này tối ở đây là họ ăn rất là đông, rất là vui. Hả? Không, tối vui hơn, nhưng mà ban ngày thì quay cái phim mình thấy nó rõ hơn. Tối đây là đầy người đấy. Xong lên nữa chứ không tốn kém gì hết. Nó tứ lên rồi. Nó làm ai vậy? Ngón này hay là ngón kia một chân? Ngón này hay là anh? Đây đi. Tối đây đèn nó sáng rực lên đủ màu hết, rất là đẹp. Ngay chỗ này gần tới rồi đẹp lắm. Rón chỗ này chút xíu đi.
Cái này đẹp lắm. Em ta cho Market Street nè. Market where there's necessarily like I Còn đi nó còn xa vậy ta. Đi hết ngày rồi. Mua tới rồi nè. Có cái chỗ cái star này. Dễ sợ. Nhiệt độ quá trời.
đương máy giờ nó đương chuẩn bị nó treo đèn nó ăn. Trong khu du lịch này nó rất là đẹp. Ngâm cứu đã chưa? River walk. Chưa đi tới đâu rồi? Đi không đi. Mình đi vậy mới có thể đi chứ còn cái cô dùng mới đi được. Cái này lên nhìn đó còn bông được rồi. Tàn nè, đi rửa. Đến đây là đi rửa xe cũng hay phải chứ. So are we doing Chỗ này tối những bia.